Xuân Ngọc xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 26 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Sân đấu nào cũng cần quy định, cuộc chơi nào cũng cần luật chơi. Trước tình hình ngòi nổ Mỹ-Trung liên tục được sản xuất hàng loạt với rất nhiều vấn đề, chính quyền ông Biden tuyên bố không ngại tiếp chiêu, nhưng Mỹ muốn đặt ra luật chơi với Trung Quốc. Trong vấn đề an ninh mạng, mặc dù liên thủ với các nước buộc Trung Quốc vào một bản cáo trạng quy mô, nhưng Washington tiết lộ chưa tìm ra cách hữu hiệu để trừng phạt Bắc Kinh về vấn đề này. Ở một tình tiết khác, Mỹ liên tục chạm phải lằn ranh đỏ mà Trung Quốc vạch ra. Mới đây, Bộ Ngoại giao Mỹ lại tuyên bố sẽ ủng hộ vai trò quốc tế của Đài Loan. Chưa kịp đáp lời vấn đề này, lãnh sự quán Trung Quốc tại Mỹ đang chỉ trích đài NBC của Mỹ vì đăng bản đồ của Trung Quốc tại Olympic thiếu Biển Đông và Đài Loan. Về lĩnh vực quân sự của các nước, lực lượng tàu hải quân Việt Nam tham dự lễ duyệt binh tại Nga. Cuối tuần qua, Nga tuyên bố chuẩn bị thử nghiệm tên lửa siêu thanh tầm bắn rộng từ tàu ngầm. Còn Mỹ thử nghiệm nhiệm vụ phòng thủ tên lửa phức tạp nhất từ trước đến nay. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ cảnh báo chính quyền Afghanistan về thảm họa chia cắt. Những thông tin đáng chú ý khác, Nga gửi lô hàng viện trợ nhân đạo Covid-19 tới Cuba. Người Mexico biểu tình phản đối tình trạng thiếu thuốc điều trị ung thư cho trẻ em. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 26 tháng 7 ngay sau đây. Trong một tín hiệu tích cực vào cuối tuần cho mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ Wendy Sherman đã đến Thiên Tân vào Chủ nhật 25 tháng 7 theo giờ địa phương để hội đàm với Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tạ Phong. Điều đáng chú ý là trước chuyến đi, các quan chức cấp cao trong chính quyền ông Biden đã tiết lộ Mỹ sẽ tận dụng cuộc gặp mới nhất này như một cơ hội để ngăn chặn căng thẳng song phương ngày càng gia tăng dẫn đến hiểu lầm và thậm chí xung đột. Cụ thể, nguồn tin từ South China Morning Post cho biết, Thứ trưởng Sherman có kế hoạch nói với những người đồng cấp của mình rằng Mỹ vẫn sẵn sàng cạnh tranh gay gắt và bền vững với Trung Quốc, nhưng mọi người cần phải chơi theo luật và trên một sân chơi bình đẳng. Ngoài ra, theo những tiết lộ trước chuyến đi, bà Sherman sẽ đề xuất kế hoạch xây dựng một lan can bảo vệ cho mối quan hệ hai nước và các thông số để quản lý mối quan hệ một cách có trách nhiệm. Có thể nói Mỹ và Trung Quốc những ngày gần đây như đã ở bên bờ vực của sự tan vỡ trầm trọng. Từ việc hai nước kêu gọi các cuộc điều tra qua lại về nguồn gốc đại dịch Covid-19, các lệnh trừng phạt ăn miếng trả miếng vì cáo buộc vi phạm nhân quyền và việc Washington gia tăng nỗ lực tập hợp các đối tác để đối đầu với Bắc Kinh. Sự vụ mới nhất là Mỹ đã cùng nhiều nước thành lập một bản cáo trạng tập thể tố Bắc Kinh hậu thuẫn cho các vụ tấn công mạng trên toàn thế giới, mà điển hình là vụ xâm nhập mạng lớn vào các máy chủ của Microsoft đầu năm nay. Phản ứng ngược lại, Bắc Kinh cũng cáo buộc Cục Tình báo Trung ương Mỹ thực hiện một cuộc tấn công mạng kéo dài nhiều năm nhằm vào các thực thể của Trung Quốc. Thậm chí hôm thứ Sáu tuần trước 23 tháng 7, Bắc Kinh đã ban hành lệnh trừng phạt chống lại một tổ chức phi chính phủ của Mỹ và nhiều quan chức Mỹ, bao gồm cả cựu Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross. Trước những trận bão tố cứ liên tục ập đến trong mối quan hệ giữa Mỹ và Trung Quốc, các quan chức Mỹ cũng dự đoán sẽ gây ảnh hưởng lớn đến các cuộc đàm phán. Tuy vậy, một quan chức giấu tên khác cho biết mục tiêu cuộc gặp giữa các quan chức ngoại giao Mỹ-Trung mới nhất không phải là thương lượng về các chi tiết cụ thể, mà là duy trì các đường dây liên lạc cởi mở ở cấp cao. Ở một gam màu khác của bức tranh ngoại giao, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Lloyd Austin cũng đang trên đường đến Đông Nam Á cho các cuộc họp ở Singapore, Việt Nam và Philippines. Ngược lại với bà Sherman, ông Austin có kế hoạch giải quyết những tuyên bố vô ích và vô căn cứ của Trung Quốc ở Biển Đông, đồng thời khám phá các cách mà Mỹ và các đồng minh ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương có thể làm việc cùng nhau để giải quyết một số hình thức gây hấn và ép buộc đang diễn ra. Trở lại với cuộc kiện tụng tập thể ồn ào xoay quanh các vụ tấn công mạng do Mỹ dẫn đầu nhằm vào Trung Quốc. Nguồn tin từ tờ Japan Times cho biết, chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden không có kế hoạch áp dụng các biện pháp trừng phạt kinh tế ngay lập tức đối với các quan chức Trung Quốc về vấn đề này. Một số người trong chính quyền Mỹ lo ngại rằng các biện pháp trừng phạt cũng sẽ chẳng đủ đô để ngăn chặn các cuộc tấn công mạng trong tương lai của Trung Quốc. Bởi lẽ những đối tượng bị trừng phạt có thể không sở hữu khối tài sản nào ở Mỹ hay được quy kết ra đô la Mỹ, thậm chí cũng chẳng có kế hoạch đến Mỹ trong tương lai. Nếu vậy, những lệnh trừng phạt chỉ có ý nghĩa trừng phạt trên lý thuyết. Tuy nhiên, các biện pháp trừng phạt khác sẽ được cân nhắc trong thời gian tới. Còn hiện tại, Mỹ coi cách đáp trả hiệu quả nhất đối với Trung Quốc là liên thủ cùng các nước khác để mang đến một cuộc kiện tụng quy mô nhằm công khai vạch trần và chỉ trích các hoạt động trên không gian mạng của Bắc Kinh. Phát súng đầu tiên nổ ra vào hôm thứ Hai tuần trước 19 tháng 7, khi Mỹ, Anh, NATO và các đồng minh khác, bao gồm Úc, Canada, New Zealand và Nhật Bản, đã chính thức quy kết vụ tấn công mạng vào Microsoft Exchange là do các tổ chức liên kết với chính phủ Trung Quốc.
Trong lúc đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã bình luận rằng Mỹ đã cấu kết với các đồng minh của mình và đưa ra cáo buộc không có cơ sở chống lại Trung Quốc về vấn đề an ninh mạng. Đó hoàn toàn là sự bôi nhọ và đàn áp vì động cơ chính trị. Trung Quốc sẽ không bao giờ chấp nhận điều này. Về vấn đề Đài Loan, mặc dù Trung Quốc đã nhiều lần cảnh báo Mỹ không nên chạm vào lằn ranh đỏ này, thế nhưng vào cuối tuần qua, bà Nastura Koglu, quyền trợ lý Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ về các vấn đề lập pháp, khẳng định rằng sự ủng hộ của Hoa Kỳ đối với Đài Loan sẽ không dao động. Thông tin này được đăng tải trên tờ Taiwan News của Đài Loan. Trong đó, bà Dura Koglu cho biết Bộ Ngoại giao Mỹ đang nhìn thấy Trung Quốc đang cố gắng hạn chế không gian quốc tế của Đài Loan. Bà nói thêm rằng Hoa Kỳ sẽ tiếp tục bày tỏ công khai sự ủng hộ của mình đối với Đài Loan, hợp tác với Đài Loan về các sáng kiến thể hiện giá trị mà nước này mang lại cho cộng đồng quốc tế và công khai ủng hộ hòn đảo. Bình luận của bà Dura Koglu nhằm đáp lại một lá thư gần đây của các nghị sĩ Hoa Kỳ Scott Perry và Tom Tiffany kêu gọi Bộ Ngoại giao Mỹ chú ý hơn đến việc Trung Quốc trấn áp không gian quốc tế của Đài Loan. Cơ quan Ngoại giao Đài Loan hôm thứ Bảy 24 tháng 7 cũng đã bày tỏ lòng biết ơn đối với những quan ngại của Washington. Phía hòn đảo nói thêm rằng Đài Bắc sẽ tăng cường quan hệ với Washington và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn cầu của hai bên. Tổng lãnh sự quán Trung Quốc tại New York đã chỉ trích mạng NBC của Mỹ sử dụng một bản đồ không đầy đủ về Trung Quốc khi đưa tin về phái đoàn Trung Quốc tại lễ khai mạc Thế vận hội Tokyo. Cụ thể, bản đồ hiển thị của Trung Quốc đã không bao gồm Đài Loan hay Biển Đông. NBC nói với CNN rằng họ không muốn bình luận về vấn đề này vào lúc này. Trong một tuyên bố được đưa ra trên mạng xã hội hôm thứ Bảy 24 tháng 7, người phát ngôn của lãnh sự quán Trung Quốc thẳng thắn tuyên bố tấm bản đồ này đã tạo ra một ảnh hưởng rất xấu và làm tổn hại đến nhân phẩm và cảm xúc của người dân Trung Quốc, đồng thời kêu gọi NBC nhìn nhận bản chất nghiêm trọng của vấn đề này. Tuyên bố của lãnh sự quán Trung Quốc còn có đoạn viết, Tổng lãnh sự quán tại New York muốn chỉ ra rằng bản đồ là một biểu hiện của lãnh thổ quốc gia, tượng trưng cho chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ. Những nỗ lực sử dụng Thế vận hội để làm công cụ chính trị và truyền bá những thông điệp hàm ý sẽ không bao giờ thành công. Cũng liên quan đến Thế vận hội Tokyo 2020, truyền thông Nhật Bản đưa tin vào ngày 25 tháng 7, cảnh sát nước này đã bắt giữ một người đàn ông 59 tuổi ở quận Aichi vì tội phát tán tờ rơi chỉ trích Thế vận hội Olympic và Paralympic Tokyo trên một chuyến tàu điện ngầm. Hãng tin Kyodo dẫn lời cảnh sát địa phương cho biết, người đàn ông này tên là Yuji Usui đã bị bắt sau khi bị cáo buộc ném vài chục tờ rơi từ cửa sổ của một đoàn tàu điện ngầm đang chạy ở thủ đô Nagoya của tỉnh này, vài giờ trước lễ khai mạc sự kiện thể thao ở Tokyo. Thế vận hội Tokyo khai mạc vào thứ Sáu 23 tháng 7 tuần trước với khoảng 19.000 vận động viên tham gia tranh tài. Cùng lúc này, những người phản đối đã tổ chức các cuộc biểu tình quy mô lớn trên khắp thủ đô Nhật Bản vào ngày hôm đó, yêu cầu chính quyền tập trung vào phản ứng Covid-19 chứ không phải Thế vận hội. Vào sáng Chủ nhật hôm qua 25 tháng 7, Nga đã kỷ niệm 325 năm ngày thành lập Hải quân Liên bang Nga, được tổ chức vào Chủ nhật cuối cùng của tháng 7. Nhân ngày kỷ niệm, một buổi lễ duyệt binh tàu hải quân đã diễn ra tại thành phố cảng Vladivostok của Nga với sự tham gia của các tàu thuộc hạm đội Thái Bình Dương Nga và lực lượng tàu hải quân Việt Nam. Đô đốc Sergei Iosifovich Avakian, tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương của Hải quân Liên bang Nga, là người chủ trì buổi lễ. Về phía Việt Nam, Đại tá Trịnh Xuân Tùng, Phó Tư lệnh Vùng 4 Hải quân làm trưởng đoàn, đại diện cho lực lượng tàu Hải quân Việt Nam tham dự duyệt binh. Nguồn tin từ báo Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết, đây là lần thứ hai Hải quân Nhân dân Việt Nam cử tàu tham dự lễ duyệt binh nhân kỷ niệm thành lập Hải quân Liên bang Nga. Năm 2019, tàu 016 Quang Trung cùng đoàn công tác lần đầu tiên đã tới thăm thành phố Vladivostok và tham dự lễ duyệt binh nhân kỷ niệm 323 năm thành lập Hải quân Liên bang Nga. Trong buổi lễ, Tư lệnh hạm đội Thái Bình Dương Avakian đã bày tỏ mong muốn Hải quân Việt Nam hàng năm cử tàu sang thăm và giao lưu với hạm đội. Được biết, lễ kỷ niệm chính thức ngày thành lập Hải quân Liên bang Nga bắt đầu có hiệu lực từ năm 2006 và đã có 16 lần được tổ chức. Hầu hết hoạt động đều xoay quanh các cuộc duyệt binh trên biển bởi các hạm đội của Nga. Hãng tin TASS của Nga dẫn thông báo từ một quan chức quốc phòng cho biết, vụ phóng thử đầu tiên của tên lửa Triskon từ tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân Severodvinsk trong khuôn khổ cuộc thử nghiệm có thể diễn ra vào tháng 8. Theo nhiều nguồn tin khác nhau, Triskon là tên lửa siêu thanh tự hào có phạm vi hoạt động trong khoảng 1.500 km để tấn công các mục tiêu mặt đất và phạm vi ít hơn một chút để tấn công các mục tiêu trên biển. Tên lửa siêu thanh Triskon trước đó đã được lên kế hoạch đưa vào trang bị năm 2023. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga ngày 19 tháng 7 thông báo khinh hạm Đô đốc Gorshkov đã phóng thử thành công tên lửa siêu thanh Triskon vào một mục tiêu mặt đất.
Tên lửa bay với vận tốc Mach 7, nghĩa là gấp 7 lần tốc độ âm thanh, trên khoảng cách hơn 350 km. Kế hoạch của Bộ Quốc phòng Nga cũng để khinh hạm đô đốc Groskov làm nhân tố mở đầu cho hoạt động bắn thử tên lửa siêu thanh Triskon từ Biển Trắng. Cuộc thử nghiệm tiếp theo là vào tháng 8 sẽ do tàu Severodvinsk đảm nhận. Đây là tàu tuần dương dẫn đầu và là tàu tuần dương dưới nước duy nhất của dự án 885 Yassin, được chuyển giao cho Hải quân Nga vào ngày 17 tháng 6 năm 2014. Sau khi thử nghiệm thành công, Nga dự định trang bị cho các tàu ngầm và tàu nổi của mình hệ thống tên lửa siêu thanh Triskon. Những thông tin này được công bố bên lễ hội nghị MAKS 2021, một trong 3 triển lãm hàng không hàng đầu thế giới, đang diễn ra tại thị trấn ngoại ô Zhukovsky, ngoại ô Moscow vào ngày 20 tháng 7 và kết thúc vào Chủ nhật hôm qua 25 tháng 7. Trong lúc quân đội Nga đang chuẩn bị thử nghiệm tên lửa siêu thanh, thì quân đội Mỹ cũng đã tiến hành thử nghiệm hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo Aegis, đánh chặn thành công ít nhất một mục tiêu. Cơ quan phòng thủ tên lửa MDA cho biết họ đã hợp tác cùng với Hải quân Mỹ để tiến hành cuộc thử nghiệm cho hệ thống vũ khí Aegis 33 ở khu vực đại dương rộng lớn phía tây bắc Hawaii vào hôm 24 tháng 7. Trong buổi thử nghiệm, Aegis 33 phải đánh chặn 2 mục tiêu tên lửa đạn đạo tầm ngắn bằng 4 tên lửa Standard Missile 6 Geo-2. Tại thời điểm báo giới ghi nhận thông tin, MDA cho biết một mục tiêu đã bị đánh chặn thành công và tiết lộ thêm rằng cuộc thử nghiệm là nhiệm vụ phức tạp nhất mà họ thực hiện từ trước đến nay. Hệ thống phòng thủ tên lửa đạn đạo Aegis sử dụng tên lửa SM-6 Geo-2 trong cuộc thử nghiệm lần này, được trang bị trên tàu USS Ralph Johnson và là cuộc thử nghiệm lần thứ 3 như vậy. Ngoài ra, cơ quan phòng thủ tên lửa MDA nói thêm, việc lắp đặt và tích hợp tạm thời hệ thống Aegis Ashore của Mỹ đang được kết hợp với các tổ hợp phòng thủ tên lửa ở Ba Lan cho các cuộc thử nghiệm trước khi hệ thống được triển khai vĩnh viễn độc lập. Về tình hình chiến sự căng thẳng tại Afghanistan, theo Reuters đưa tin, quân đội Afghanistan đang đại tu chiến lược để chống lại lực lượng phiến quân Taliban bằng cách tập trung lực lượng xung quanh các khu vực trọng điểm như Kabul và các thành phố khác, các ngã ba biên giới và cơ sở hạ tầng quan trọng. Tuy vậy, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin hôm thứ Bảy 24 tháng 7 đưa ra quan điểm rằng công việc đầu tiên của lực lượng an ninh Afghanistan cần làm đó là đảm bảo họ có thể làm chậm đà phát triển của Taliban trước khi cố gắng chiếm lại lãnh thổ, nếu không có thể làm cho đất nước bị chia cắt. Ông Austin cũng nói thêm rằng ông tin chính phủ Afghanistan có khả năng và năng lực để đạt được sự tiến bộ, nhưng chúng ta phải chờ xem điều gì sẽ xảy ra. Lực lượng nổi dậy Taliban đang giành quyền kiểm soát ngày càng nhiều lãnh thổ, mà Lầu Năm Góc ước tính hôm thứ Tư 21 tháng 7 là đã mở rộng tới hơn một nửa các khu vực trung tâm của Afghanistan. Taliban cũng đang gây áp lực lên vùng ngoại ô của khoảng một nửa trong số tỉnh lỵ này. Về phía Hoa Kỳ, dù đã rút quân nhưng Washington đã tiếp tục thực hiện các cuộc không kích để hỗ trợ lực lượng chính phủ Afghanistan đang chịu sức ép từ Taliban. Tổng thống Mỹ Joe Biden đã hứa cung cấp hỗ trợ tài chính cho các lực lượng Afghanistan và tăng gấp đôi các nỗ lực ngoại giao nhằm khôi phục các cuộc đàm phán hòa bình đang bị đình trệ. Hôm thứ Sáu 23 tháng 7, ông Biden đã ủy quyền tới 100 triệu đô la từ quỹ khẩn cấp để đáp ứng nhu cầu tị nạn khẩn cấp bất ngờ xuất phát từ tình hình ở Afghanistan, bao gồm cả những người Afghanistan nộp đơn xin thị thực nhập cư đặc biệt. Trong lúc đó, ở nội bộ nước Mỹ, lực lượng vệ binh quốc gia ở bang Nebraska đã bắt đầu hủy bỏ các sự kiện huấn luyện vì Quốc hội không hoàn trả cho Cục Vệ binh Quốc gia 521 triệu đô la Mỹ đã chi để bảo vệ Điện Capitol sau vụ bạo loạn ngày 6 tháng 1. Theo CNN, nỗ lực giảm quy mô các sự kiện quân đội vì vấn đề chi phí có thể sẽ lan sang các bang khác khi Quốc hội Mỹ đang mắc kẹt trong bế tắc kinh phí. Người phát ngôn của Cục Vệ binh Quốc gia Wayne Hall nói với CNN rằng nếu tài trợ không được sắp xếp vào ngày đầu tiên của tháng 8, danh sách đình trệ này sẽ tăng lên. Chẳng hạn như lực lượng vệ binh quốc gia bang Illinois có thể được yêu cầu hủy bỏ các sự kiện đào tạo hàng năm diễn ra vào tháng 8 và tháng 9 tới. Hiện tại, nguồn tin cho biết Ủy ban phân bổ ngân sách tại Thượng viện đã đàm phán một gói tài trợ có bao gồm kinh phí cho vệ binh quốc gia. Mặc dù chưa đạt được thỏa thuận nhưng vẫn có tín hiệu khả thi. Trong một thông tin đáng lưu ý khác mà hãng tin Axios Mỹ tiết lộ, đó là lực lượng cảnh sát tại Điện Capitol cũng đang trải qua một cuộc khủng hoảng kinh phí. Đầu năm nay, một gói ngân sách gần 2 tỷ đô la Mỹ nhằm tăng cường lực lượng vệ binh quốc gia quanh Điện Capitol đã bị lỡ hẹn tại Hạ viện. Chuyển sang những cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên thế giới. Theo Reuters, Nga đã gửi một lô hàng hỗ trợ nhân đạo đến Cuba, bao gồm 1 triệu khẩu trang y tế. Bộ Quốc phòng Nga còn cho biết thêm Tổng thống Vladimir Putin đã đưa ra chỉ thị về một khoản viện trợ.
2 máy bay quân sự chở 88 tấn viện trợ bao gồm thực phẩm và thiết bị bảo vệ cá nhân, gồm hơn 1 triệu khẩu trang y tế đã khởi hành từ một sân bay gần Moscow vào hôm thứ Bảy 24 tháng 7. Trước đó, vào hôm thứ Năm 22 tháng 7, Mexico cho biết họ sẽ gửi đến Cuba 2 tàu hải quân chở đầy đồ y tế bao gồm ống tiêm, bình dưỡng khí và mặt nạ, cùng với thực phẩm như sữa, cá ngừ đóng hộp, đậu, bột mì, dầu ăn và xăng. Với dân số 11 triệu người, Cuba đã báo cáo gần 4.000 trường hợp nhiễm coronavirus được xác nhận trên 1 triệu cư dân trong tuần trước, nhiều hơn 9 lần so với mức trung bình của thế giới. Sự bùng phát ở Cuba xảy ra khi biến thể Delta xuất hiện. Vào đầu tuần trước, Cuba đã báo cáo tỷ lệ lây nhiễm cao nhất Mỹ Latin. Điều đó đã làm gia tăng sức ép cho lĩnh vực chăm sóc sức khỏe. Cũng chính vì tình hình dịch bệnh khốc liệt tại Cuba, các cuộc biểu tình chống lại chính phủ hiếm hoi ở nước này đã được khơi mào hồi đầu tháng. Mexico lúc này cũng đang phải đối mặt với một biến động không nhỏ trong ngành y tế. Vào hôm thứ Bảy 24 tháng 7, những gia đình có trẻ em mắc bệnh ung thư đã xuống đường ở thành phố Mexico để lên tiếng chống lại tình trạng thiếu thuốc điều trị ung thư tại các bệnh viện công. Hàng chục bậc cha mẹ tuyệt vọng đã biểu tình tại đại lộ Reforma, một trong những đường phố chính của thành phố Mexico, và chặn giao thông để yêu cầu được cung cấp dịch vụ điều trị y tế khẩn cấp. Trong những tháng gần đây, việc điều trị ung thư cho hàng chục trẻ em được cho là đã bị trì hoãn do tình trạng thiếu thuốc sau động thái thành lập một cơ quan phân phối thuốc do chính phủ Tổng thống Andrés Manuel López Obrador điều hành. Kế hoạch này nhằm phá vỡ thế độc quyền của các công ty từng nắm quyền kiểm soát ở Mexico. Các bậc cha mẹ nói với Reuters rằng họ đã không thể tìm thấy loại thuốc chính xác ở Mexico trong những tháng gần đây. Tình trạng thiếu thuốc lẻ tẻ đã xuất hiện từ trước khi chính sách của Tổng thống López Obrador được ban hành, nhưng hiện tại vấn đề đã trở nên tồi tệ hơn. Theo số liệu chính thức, ung thư là nguyên nhân gây tử vong cao thứ hai ở trẻ em ở Mexico. Mỗi năm trung bình có khoảng 2.300 trẻ em tử vong, cùng với 7.500 trường hợp mắc mới. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 26 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo, được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại.